Hello mọi người, hôm nay Diễm chia sẻ một công thức bánh rất là ngon. Cái bánh này nếu mà mình mua trong siêu thị Na Uy thường nó bán tới gần 2 đô một cái. Đó là bánh mochi mà nhân kem thì mình sẽ tự làm kem luôn nha. Đơn giản lắm, không có cần máy gì hết mà rất là ngon. Thì cách làm đơn giản và không có khó. Diễm làm 3 loại kem luôn, là kem sầu riêng, kem trà xanh và kem sô cô la. Mời mọi người cùng vào bếp làm món bánh mochi kem này với Diễm nha. Đầu tiên mình sẽ đi làm kem sầu riêng trước. Thì ở đây Diễm có 60g sầu riêng nha. Mình sẽ dùng cái rây mình rây lại cho cái thịt sầu riêng nó nhuyễn ra. Còn phần trên này mình bỏ ha. Mình vét ở dưới cho sạch nha. Tiếp theo Diễm sẽ có 60g sữa đặc có đường ha. Mình chỉ dùng sữa đặc có đường và kem tươi thôi, nhưng mà cái kem của mình nó mềm, nó ngon và nó không có bị đông đá đó. Mình khuấy cho sầu riêng với lại sữa đặc có đường này nó đều với nhau. Rồi bây giờ mình cho kem tươi. Thì kem tươi là mình dùng cái kem nào mà có hàm lượng béo từ 35-36% thì nó sẽ ngon ha. Thì cái hũ kem này Diễm mua ở trong siêu thị của Na Uy nè. Mình sẽ cho vô 100g nha. Nếu nhà mình mà nhiệt độ nóng thì mình nên cất kem tươi này trong tủ đông đá khoảng 15 phút rồi mình lấy ra mình đánh thì kem nó ngon, nó dễ bong đặc hơn. Diễm sẽ dùng cái máy đánh trứng nè. Diễm đánh tốc độ cao nhất nha. Mình đánh tới khi nào mà mình thấy cái hỗn hợp nó sệt lại. Thì kem sầu riêng này nó chỉ sệt thôi chứ nó không đã cứng như là kem trà xanh hay là kem sô la. Như vậy là được nha. Ở đây Diễm làm kem trà xanh thì Diễm có cái bột trà xanh này nè. Mình sẽ cho vô đây 1 muỗng cà phê. Công thức là 60g sữa đặc có đường 1 muỗng cà phê bột trà xanh và 100g kem tươi nha. Mình khuấy lên cho đều rồi mình cũng cho kem tươi vô. Và cái cách đánh cũng như là mình đánh kem sầu riêng mình đánh ở cái tốc độ cao đến khi mà mình thấy cái kem nó bong đặc lại là được. Đây, Diễm này là Diễm đánh xong rồi. Thì cái kem trà xanh này nó sẽ đặc hơn là kem sầu riêng nha. Và bây giờ tiếp theo mình sẽ đi làm cái kem sô cô la. Ở đây Diễm có cái này là cái bột sữa sô cô la để mình pha uống đó. Còn nếu mà mình thích cái vị mà cacao nó đậm hơn thì mình dùng bột cacao nha. Công thức vẫn là 60g sữa đặc có đường, 1 muỗng canh 1 muỗng canh bột sữa sô cô la và 100g kem tươi luôn. Mình cho bột sữa sô cô la vào sữa đặc có đường mình khuấy lên cho nó đều với nhau. Rồi mình cho kem tươi vào và mình cũng đi lấy máy đánh trứng mình đánh ở cái tốc độ cao. Đây là Diễm đánh xong rồi. Thì cái độ đặc của nó cũng giống như là cái kem trà xanh nha. Bây giờ mình cho kem này vào khuôn. Thì ở đây Diễm có cái khuôn bằng silicone này nè. Diễm mua ở IKEA nha. Thì nó có 12 cái khuôn tròn nhỏ này thì cái lượng công thức kem này Diễm làm là vừa đủ luôn ha. Còn nếu mình không có cái khuôn này thì mình cho vô trong một cái chén nhỏ. Rồi mình lấy cái màng bọc thực phẩm mình lót ở dưới đó. Rồi mình cho vô mình túm lại mình cất tủ đông cũng được. Bây giờ mình cất cái tủ đông đá ít nhất là 2 tiếng nha. Từ 2 tới 3 tiếng thì cái này nó đặc cứng. Mình phải làm cho nó đặc cứng thì mình làm bánh mới dễ dàng. Diễm đi pha bột. Thì ở đây Diễm có cái bột nếp này, cái hiệu của Thái Lan Diễm sẽ cân vô đây 150g. Làm bánh mochi thì mình chỉ cho cái bột nếp này thôi. Mình không cần pha thêm bột khác. Diễm cho vô 60g đường cát. Dùng đường cát trắng nha cho nó dễ tan. Mình khuấy cho đường và bột nó đều với nhau. Diễm đi lấy một cái nồi và cân vô đây 220g sữa tươi không đường Tiếp theo mình cân vô tiếp 30g sữa đặc có đường. Có cái sữa đặc có đường này giúp cho cái vỏ bánh của mình nó thơm, nó ngon hơn nhiều lắm. Và Diễm cho vô 10g dầu ăn nha. Bắt cái nồi này lên bếp mình sẽ làm cho nó nóng thôi nha, chứ không phải là sôi Khi mà mình thấy cái mặt sữa nó có cái hơi nó bốc lên thì mình nhắc khỏi bếp được. Mình dùng cái đồ khuấy bột mình khuấy cho nó tan đều Nhắc khỏi bếp thì mình cho liền vô cái hỗn hợp bột khô của mình nha. Và mình khuấy thật là đều tay. Thì có thể lúc mà mình khuấy khoảng cỡ chừng 1 phút thì nó còn hơi lợn cợn thì Diễm sẽ lấy một cái rây Diễm rây lại. Mình rây hết, mình tán cho những cái cục bột nó còn vón lại mình tán cho nó đều ra. Rồi sau đó mình cho vô trong một cái chén, một cái tô vừa đủ để mình đem vô, mình cho vô lò vi sóng để mình làm chín. Mình cũng khuấy lại tí xíu cho nó đều, thật đều lại với nhau rồi mình hãy đi làm chín nó nha.
Diễm sẽ dùng một cái màng bọc thực phẩm á, Diễm bọc lên rồi Diễm cho vô lò vi sóng. Còn nếu mà mình không có lò vi sóng á, thì mình sẽ cho lên bếp mình hấp như là công thức bánh dẻo lạnh nha. Cái lượng bột này thì mình hấp lửa trung bình khoảng 20 phút á, thì cái bột nó sẽ chín. Đối với lò vi sóng, lò của Diễm á, thì nó 800W á. Đầu tiên á, Diễm sẽ bật 120 giây, tức là 2 phút ha. Sau 2 phút á, thì mình sẽ lấy ra mình kiểm tra. Mình dùng cái đồ nhắc nồi á, mình mang nó ra nha, để sợ nó bị nóng á. Mở ra thì mình thấy ở trên mặt á, nó hơi khô, và Diễm dùng cái đồ trộn á, Diễm trộn lên thì thấy là ở dưới á, nó còn chưa chín nha. Thì bây giờ á, mình trộn lại cho nó đều, thật đều với nhau á, mình sẽ tiếp tục cho vô lò vi sóng, mình làm chín nó nữa, khoảng cỡ từ 1 cho tới 1,5 phút nữa là được. Đó, Diễm trộn lên cho đều rồi mình dùng cái màng bọc thực phẩm á, mình bọc lại. Mình tiếp tục cho vô trong lò vi sóng á, Diễm bật thêm 80 giây nữa nha. Là cái bột này nó vừa chín, còn nếu mà sau lúc này á, mình lấy ra mình thấy chưa chín thì mình cho vô khoảng 30 giây nữa ha. Mở ra cẩn thận nha, tại vì cái lúc này á, cái hơi nó mình mở ra nó cũng nóng nữa. Thì mình xới bột lên á, muốn á, mình ăn thử tí xíu bột, mình thấy không có còn cái mùi bột sống nữa là được. Diễm trộn lên tí xíu á, và Diễm sẽ để cho cái bột này nó nghỉ khoảng 10 phút cho nó nguội bớt ha. 10 phút là đủ rồi. Thì bây giờ mình đi lấy cái kem mình để trong tủ đông đá đó. Cái này Diễm để được 3 tiếng á, Diễm lưu ý là mình để cho kem nó thật là cứng nha. Cứng, thật cứng luôn á, thì mình gói bánh mới dễ, không ấy nó rất là dễ tan. Mình gỡ ra hết á, mình cho vô trong cái hộp như vậy và mình cất lại trong tủ đông đá, khi nào làm á mình sẽ lấy ra. Bột này Diễm để nghỉ được 10 phút rồi đó, bây giờ mình lấy ra, mình đập ha. Mình cứ cầm cái cục bột lên rồi mình đập xuống. Thường bánh mochi của người Nhật á, người ta làm bằng gạo nếp á, thì người ta giã bằng cối ha. Còn mình làm bằng bột thì mình đập mấy cái cho cái cục bột nó chắc lại, với lại nó mướt là được. Thì Diễm đập cái này á, khoảng cỡ 1 phút á, không có cần lâu. Với cái công thức bột này á, thì Diễm thấy nó không có nhão quá đó. Và cái bánh nó làm xong cất tủ đông đá lấy ra ăn vẫn ngon. Cho nên là Diễm điều chỉnh lại lượng nước á, Diễm thấy công thức này dễ làm. Để pha mà cái bột màu nâu cho cái bánh sô-cô-la thì Diễm dùng 2 muỗng cà phê bột cacao nha. Còn cho bánh trà xanh á, thì mình sẽ cũng cho 2 muỗng cà phê bột trà xanh, hoặc ít hơn nhiều hơn tùy mình thích là cái vị nó đậm hay là nó nhạt. Đó, mình nhồi bằng cách là mình cứ cầm bột mình kéo xong mình xếp như vậy nha. Mình đừng có nhồi xuống cái mặt phẳng nó không có đều, mình cứ kéo mình xếp là được. Thì bột sau khi á, đạt rồi á, mình chia ra làm 12 phần bằng nhau ha. Mình không có cần cân đâu, mình chỉ cần chia cho nó đều là được. Nếu mà cân á, thì một viên khoảng cỡ 31-32 gram á. Xong rồi bây giờ mình đi tạo hình. Mình lưu ý là cái cục bột nó phải nguội nha, tại vì nếu mà nó còn ấm mình cho kem vào là nó sẽ bị tan. Thì cán cái này á, mình chịu khó mình ấn hơi mạnh cái cây cán xuống thì cục bột nó sẽ giãn ra, nó có hơi co giãn nha, nhưng mà cũng không có khó. Đó, mình cán mạnh tay, mình ép nó xuống thì mình cán ra được. Mình cán miếng bột cho nó to to hơn cái cục kem á, thì mình dễ gói lại. Làm cái bánh này thì Diễm thấy không có nên làm cái vỏ nó dày quá, tại vì nó dày quá thì cái kem ở trong nó tan, mà miếng bột nó chưa tan thì ăn cũng không có ngon. Mình cho cục kem vào giữa nha, rồi mình túm lại. Đó, cứ túm lại mấy cái mí như vậy. Rồi sau đó mình bóp thật là chặt á, cái phần bột ở trên như vậy. Rồi mình bỏ nó ra nha, tại vì nếu mà dày quá thì nó cứng, nó không có ngon. Đó, Diễm cứ dùng mấy cái đầu ngón tay của Diễm túm, rồi Diễm giống như Diễm ngắt nó ra. Đó, như vậy. Không có khó, rồi dễ làm. Và mình sẽ lấy tinh bột bắp ha, mình thoa đều tí xíu thôi, không cần nhiều. Ở ngoài thì lúc mà mình để tủ đá ra mình lấy ra ăn á, nó không có bị dính. Hoặc là mình có một cái cách nữa là mình cũng gói lại. Cái này là bánh trà xanh nè. Kem á, thì lúc nào làm á, thì mình lấy ra ha. Còn nếu mà nhà mình nóng quá thì mình lấy ra từng cục. Nhà Diễm thì Diễm làm cũng nhanh á, nên Diễm lấy nguyên một hộp ra. Túm bột lại xong á, mình dùng kéo mình cắt cái phần bột dư. Vậy là mình xong.
Cái bánh này á, mình gói xong khoảng cỡ 3-4 cái thì mình nên cất vô trong tủ đông đá liền á. Cất tủ đông đá khoảng 2 đến 3 tiếng á, thì mình lấy ra mình ăn được. Cái này là bánh đã cất tủ đông đá, bánh sầu riêng nha, mochi sầu riêng. Còn đây là bánh mochi trà xanh. Và tiếp theo là bánh mochi sô-cô-la. Bánh này á, mình lấy từ trong tủ đông đá ra khoảng 5 tới 10 phút là mình ăn được nha. Để Diễm cắt ra thử. Nó 5 tới 10 phút là cái vỏ nó mềm lại, nó dai dai và ở trong cái kem vừa lạnh vừa béo béo, rất là ngon. Diễm chúc mọi người có được những chiếc bánh thật là ngon. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là nhắn tin cho Diễm. Diễm cảm ơn mọi người đã quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.